Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Phật Tổ Phật Thầy Bụ Sơn Kỳ Hương. Con đọc lại bài sám hối cầu nguyện Đức Quán Thế Âm Bồ Tát do Đức Thầy Bần Sĩ Vô Danh xuống bút. Cúi đầu lại Phật Đại Từ. Này con sám hối xưa người tu tâm. Ngày xưa con quá lỗi lầm, tính toán mọi việc nên tâm lưu mờ. Phật ban phước huệ không thờ, say mê đuổi bóng luôn chờ theo trăng. Tâm lòng như tờ mây dâng, biết đâu mà gỡ rồi hằng nghĩ suy. Cúi đầu lại Phật từ bi, Quan Âm tế độ chứng tri lòng thành. Tỉnh rồi con bước lẹ nhanh, không còn chìm đắm lộn quanh sông hồ. Ước ao vẻ đẹp côi ngô, đăng trình do bảo đưa vô rừng già. Cầu xin Đức Mẹ thứ tha, hộ con bước tới Phật Đà Nam Mô. Đường lành con nguyện bước vô, kệ kinh sám hối đắp tô thiện lành. Bấy lâu chìm biển hồi tanh, đủ mùi đủ chất con dành giật nhau. Thực tâm mà tịnh dậy bương gào, nhớ thầy dẫn dắt con nào dám sai. Nguyện xin Bồ Tát Phật Ngài từ bi độ chúng trần ai buổi này. Say mê giấc ngủ nào hay, linh hồn mà trói buộc kẻm gái không tường. Bỏ quên mất hẳn tình thương, còn nay nhờ Phật chỉ đường thoát ra. Sớm hôm niệm Phật Di Đà, chiều về kinh kệ nguyện Bà Quan Âm. Còn nay sám hối lỗi lầm, chơi vơi không biết đi tầm gặp ai. Thầm sâu Phật rất cao dài, phóng hào độ khắp trần ai bụi cùng. Từ đây không dám giữ hung, ở ăn sám hối hòa cùng với nhau. Sợt chia dừa muối cháo rau, không quên Phật dạy ngày nào xa xưa.
Áo trần con bận tà tưa, con nguyện cởi bỏ như chưa dứt liền. Đêm về sám hối triền miên, lạy cầu Bồ Tát hạ miền thế gian. Tâm con nhờ Phật rõ ràng, nếu không khó dỡ cái màn vô minh. Thành tâm mà sám hối cầu xin Phật Bà thị hiện cứu tình chúng sanh. Ngày xưa không biết làm lành, tạo nhiều ác độc nạn tranh chốn này. Tình cơn ác mộng mới hay, nhờ Thầy chỉ dẫn đường này con theo. Chữ tu không để khổ nghèo, phép Phật mầu nhiệm nghe theo khỏi sầu. Dù cho nghiệp quả đến đâu, ràng tu xét tội lỗi âu tại mình. Làm gì cũng nhớ cầu xin Quan Âm mà thị hiện cứu tình chúng con. Bà ơi, thân thể con mòn, trẻ già nhanh quá không còn bao lâu. Cứ gieo ác thảm khổ sầu, linh hồn chìm đắm biển sâu bất ngờ. Xác thân còn mãi bờn nhơ, mẹ ơi độ chúng kịp giờ công phu. Mắt con nhìn thấy diêm phù, không quay về Phật ngục tù nhốt chôn. Bệnh đau nhìn thấy hoàng hôn, tội tâm trước mắt tri tồn việc chi. Nay con học hành từ bi, không thương không ghét khinh khi bỏ lìa. Thân này cực khổ sớm khuya, giang nguy cam chịu sức chia với người. Trong lòng mãi mãi vui tươi, cầu xin Phật Pháp đầy từ chứng minh. Cúi đầu sám hối tự mình, bao trăm năm kiếp hóa sinh nhiều loài. Không ngờ Phật cứu nhấp nhoi, thân này mềm yếu tránh rồi được đâu. Chim mình bị cá nó nhầu, lên rừng bị cọp cắn đầu kêu ra. Có khi thành vịt thành gà, thành heo chờ đợi người ta băm dằm. Trâu bò bị chúng thọt đâm,
Thành chim mà bị kẻ ngâm ngầm bắn ăn, tép mồng mà tép mũi thấy chân, cà hô cà sâu khó khăn dưỡng nào, nay mai bị sóng ba đào, chết chìm mà sông nước ngày nào chẳng hay. Một lòng mà về hướng phương Tây, thành tâm mà sám hối sửa xây gấp liền, nại con lại mẹ cung tiên, chi thành chi nguyện trao liền sám kinh, lo tu gội rửa thân mình, cuộc đời lâm phải bụng sình lem dơ, nay con thành được người thờ, chuyện thôi bao kiếp hiện giờ ngày nay, mặt mày vẻ đẹp chân tay còn nguyên còn vẹn nhờ hai sông đường, tôn thờ theo kẻ bất lương, nói năng không đúng lạc đường làm sao, lý kinh Phật dạy ngọt ngào hơn là cha mẹ thương nào chúng con. Tội xưa Phật độ con mòn, tâm này về cõi không còn ở đây, sớm khuya cầu nguyện tổ thầy, sớm kinh dạy dỗ giờ này mới nên. Mau đi con ráng về nền, A-di-đà-phật đáp đền ân sư, cúi đầu lại đức đại từ, ban cho phước huệ mọi người tĩnh tâm, cuối mùa nhờ đức Quan Âm, bên thương nhân loại nhiều năm vui cười, lúc nào ba cùng má vui tươi, tình bình tươi tắt hộ người hôn mê. Sai xưa không biết đường về, nhờ bà dập tắt lửa kề đốt thiêu, thường dân bà khổ quá nhiều, con xin sám hối quy điều hồi tu. Quan Âm dẹp ngục mây mù, tìm dân của Phật rừng tu đem về, nếu ai phát nguyện ba kề, đụng căn của Phật dắt về ngôi tiên. Còn nay sám hối mẹ hiền, thử tha con dạy nơi miền trần nhớ, từ đây lặng lặng tôn thờ, đặng bà đưa trẻ sang bờ về quê. Hiện từ Bồ Tát cận kề, rộng mây bà cởi tư bề tầm ra,
lượng phân thị hiện ta bà, tìm người dân Phật con mà trời cao. Thì ta mắc lệ tuôn trào, rừng chiều cầu nguyện nghẹn ngào biết nhiêu. Tiết trời gió lạnh hắt hiu, tình tâm mà sám hối biết kêu ai giờ. Sáng chiều bình luận lý thơ, mau mau kẹo trễ hiện giờ nguy nan. Quan âm mà xuất hiện rõ ràng, bà đang quá giải gian nan vui dày. Cách xa cũng gặp Phật Thầy, lòng từ ba độ giờ này rảnh trang. Người tu chớ dội rên thang, một lòng mà một dạ Phật vàng rước đưa. Ở chi trần thế dây dưa, nay còn mai mất bao mưa dập dồi. Tình bình nhiều sự than ơi, rời vô số ấy thôi rồi còn chi. Bệnh đời mau hỡi chia ly, bệnh lo của thế bệnh thì tiện muôn. Tại không nhớ sự khổ buồn, quên lời Phật dạy tiếng chuông gần kề. Thúc người giác ngộ đừng mê, nay con xin nguyện Bồ Đề giữa nương. Nhờ Phật chỉ rõ con đường, làm người không biết mất đường kiếp sau. Tiến lên Phật chuyển xoay mau, bây giờ tan tật ngày sau bình thường. Đừng đeo theo sự bất lương, quên ơn cha mẹ nòi gương quý tà. Hùng hồ tâm giả mờ xa, nói năng cửa miệng toàn là bợm dơ. Làm sao tiền Phật lên giờ, lên đinh mặt nước bên bờ nào nương. Nay Thầy chỉ rõ mây tường, nguyện lòng sám hối tìm phương phản hồi. Lại cầu Bồ Tát người ơi, phép bà di diệu dây thời ráng theo. Tâm không sợ khổ sợ nghèo, không tu quỷ vật mà đeo xác trần. Hôm nay không phải dầm lân, thành tâm hối đủ muôn phần chứng minh. Trọn ân, trọn nghĩa, trọn tình, từ bi sám hối rửa mình sạch trong. Ngộ tu khoác áo nâu sòng, mưa cùng mà nắng táp mà lòng còn nguyên. Thủy chung chung thủy làm hiền, nghe bà dứt hết nao quyền dây dưa.
Nay con kinh kệ sớm trưa, không còn tanh chất như xưa quá phàm. Nhờ ơn Đức Phật Cô Đàm, các ngài cũng dạy con làm hiền tu. Sương rơi bọc khói mịt mù, con say mê nhiễm mất tu mất đường. Lại cầu Bồ Tát mạnh thương, chỉ lối dẫn đường con trẻ thoát nguy. Tâm con biết nghĩ sự gì, đền ơn Đức Phật từ bi trao dồi. Thật là quạnh quẻ đơn côi, nếu không nhờ Phật còn trôi như bèo. Tài mê giống ác lại gieo, ngày nay tịnh ngộ quyết theo Phật Ngài. Chỉ tâm mà sớm miệt chiều mài, xong rồi diệt thế thoát hài quy y thiên. Theo bà trở lại cánh tiên, dì vô gió thổi theo miền Tây Phương. An vui cạnh Phật không tường, ngày nay Phật chỉ con đường thoát ra. Nhờ ơn Đức Phật Di Đà, sao câu mật niệm tâm mà sáng trưng. Quyết tu tâm đã vui mừng, trả ơn thầy tổ biết chừng nào nguôi. Làm người mê muội sụp sùi, nhìn vào ngó thấy nghe mùi tanh hôi. Dự hung thấy đã thôi rồi, tự mình xô xát mình hồi biển khơi. Công thầy lặn lội đeo bơi, dạy dân giao Phật ngôi trời đăng tu. Bên này là chốn diêm phù, bên đây cửa ngục lao tù tối đen. Sau lưng không đuốc không đèn, chỉ còn trước mặt đứng chen lẫn vào. Thấy rồi sám hối chạy mau, bỏ đi xưa cũ ấy nào quá dơ. Đừng đi ngồi cùng tôn thờ, quy y Phật rước sang bờ về quê. Ngày nay thầy tổ nào nề, cầu xin Bồ Tát chuẩn đề thứ tha. Con lo lập hạnh tại nhà, hiếu trung cha mẹ, nhờ thở mà Phật tiên. Ở ăn cô bác láng giềng, thuyền từ bát nhà nối liền Quán Âm. Sớm khuya kinh kệ âm thầm, bước đi một bước niệm tâm đừng rời. Nay mai Phật lập lại đời, Phật bà xuất hiện
diệu vời hà xa. Rồng tiên bay xuống vậy mà trăm ngàn muôn phép, Phật Bà Quan Âm. Nếu ai kính nguyện âm thầm động lòng Bồ Tát, Phật lâm cứu liền. Quan Âm ngồi ngự cạnh tiên, nghe người tâm nguyện cứu liền không sai. Ghi tâm nhớ niệm bà hoài, bị tù bị tội bị đày ở đâu, niệm danh Bồ Tát khỏi sầu, bà dùng phép lạ cứu đau nhẹ nhàng. Ở trong rừng thầm hố hang, phóng quang bà hộ sáng choan chói lòa. Đức bà chẳng ở đâu xa, nên con sám hối thiết tha dài dài. Bà ơi gấp phải trần ai, tội phạm đầy dày ngày nay ngục trời. Quan Âm thì hiện cứu đời, nỡ nào mẹ bò con trời chết không. Lớp chìm biển hải mênh mông, thú ăn còn ngán, dạng rồng mê chi. Phút giây phải chịu biệt ly, lên đò ma quỷ chờ đi quỳnh tiền. Có tu lên được đò tiên, niệm danh Bồ Tát thấy liền không sai. Niệm đi niệm mãi niệm hoài, tâm lòng hồi phục bình lai gặp bà. Dù cho quỳ bắc gần xa, niệm đến Phật Bà nó chạy bỏ thôi. Con nay tin tưởng Phật rồi, sạch thời chắc Phật đang ngồi trong tâm. Nam mô sám hối Quan Âm, cúi đầu sám hối tu tâm đáp đền. Nghìn đời muôn kiếp nào quên, lập thân tu niệm chi bền Phật ban. Quan Âm xuất hiện rõ ràng, con nhìn
mây bạc rõ ràng bà bay. Mắt nhìn xuống cội trần ai, nếu người thức tỉnh chuyển lại kịp giờ, bà ơi độ hết con thơ, cuối sinh Bồ Tát tâm thời con đi. Nhớ lời Phật dạy vậy thì, nếu tu theo hành từ bi của bà, không cần nhung gấm xa hoa, chắp tay niệm Phật Di Đà đừng quên. Sau câu lục tự là nền, mau về sư Phật đảm quên hồng trần, sớm chiều truy lục bản thân, mau mau sạch sẽ thì gần bà đưa. Nạn đời không sớm thì trưa, nay còn mai mất dây dưa nổi gì. Con không còn nói dân di, dòng tay đáp tạ từ bi Phật bà. Sám hối nguyện cầu Đức Quán Âm, tha cho trần hạ quá lạc lầm, theo đường ta dài mà không biết, không biết Phật trời ở nơi tâm. Buổi chiều quy lại Đức Phật ngài, mắt rồng lệ chảy hơi rứt rơi, tu hành tỳ khổ đâu có xương, mặc tình nhân thế họ mỉa mai. Mỉa mai rồi khổ chúng chẳng hay, ta nói rêu kêu quá là đầy, bảo mình sám hối mau kẻo trễ. Trễ này nhiều đời lưới bùa dây, sám hối từ bi ta nhờ thân, dường tiên ta nghĩ mấy mươi lần, gieo trồng giống thiền cho ba tánh. Chúng còn không hiểu giả bâng khuâng, ta
làm sao ráng sửa mình. Đầu đội Phật trời tâm lặng tinh, làm sao đền đáp ôi hời hời ân đức cao dài chẳng có quên. Sám hối làm chi hỡi bớ ai, nhớ tâm độc ác được truyền lai, Phật bà cứu kịp ôi không trễ. Lý đạo nghe đi cố mực mài, thầy tổ dẫn về gặp Quán Âm, nhìn con xưa nọ qua lỗi lầm công cao ngạo mạn nào có biết, không biết Phật trời ở nơi tâm. Mau mau sám hối hỡi bớ người, khổ hạnh tu hành vẫn vui tươi. Thuyền môn đóng cửa đâu còn nữa, Quán Âm tới độ gặp từng người, chiều buồn sám hối tại rừng thu. Ta nói ra đây ta ráng tu, nhờ trên bán phước ôi tội hưởng, nhờ đức tổ thầy dặn công phu. Nguyện cầu Phật A Di Phật Tổ, chúng con nay giác ngộ phục hồi, đường về cạnh Phật xa xôi. Phật cho con biết ôi thôi quá gần, tâm niệm Phật muôn lần thầy thấy. Có Quán Âm gỡ bày rước đưa, quyết tu phàm tục phải chừa, không không đâu có sớm trưa hay chiều. Đắm nhiệm cảnh thương yêu quý mến, quên đường về bờ bên Di Đà. Nay trần nói chúc sám ra, lại cầu Phật tổ
Di Đà chứng tri, cùng Bồ Tát Đại Bi Đại Lượng, người không tu dập dương bụi trần. Cửa này là cửa mê tông, đắm say rồi nhiệm lần lần tiêu tan. Mau phục hồi đặng sang bờ bên, Đức Di Đà đón đến Tây Phương. Lạc bang cảnh đó là trường, về tu học đạo không thường nghe không. Mau sám hối xác hồn trong sạch, Thầy chỉ cho còn cách này thôi. Sớm kinh chiều kệ cho rồi, làm gì sai quay xét xôi đáp đền. Mê cảnh trược rồi quên tiên bao, nhờ Phật Ngài chỉ giáo cho mình. Tu hành ráng trọn niềm tin, tin là Bồ Tát cứu tình cho ta. Nạn gấp mấy cũng qua cũng khôi, lửa phập phùng mây khói rụm trời. Người ta không thấy thành thơi, có hàng chứ gì cấp thời cứu nguy. Đó Bồ Tát sai đi cứu kịp, hồi mau đi mới kịp nguồn tàn. Sám hối đừng bỏ dở gian, Phật còn rơi lệ cái màn tai ương. Mới hung dữ ngoại đường ngoài xa, chưa về nhà thì đã mạng vong. Đừng nghĩ sự việc mênh mông, tâm linh trói buộc vì lòng chỉ quay. Phàm rắc rối không chạy cùng kiếp, biết làm sao thoát kịp muôn tàn. Tâm còn nghĩ dọc nghĩ ngang, lung tung như chị trên cuồng khó quay. Cuối cùng chết bỏ thay mang quà, sám hối đi rồi trả đáp đền. Đọc bài sám hối đừng quên, cầu xin Bồ Tát kề bên người lành. Tâm người rối như chị hoành không được,
tại phạm đời nói ngược nói ngang. Con nay sám hối trên đàn, cầu xin Bồ Tát dẹp màn vô minh, cứu ba tánh. Con xin bà hộ, kể từ nay tìm chỗ nào nương. Phàm như chị đắm tơ dương, lúc nào cũng dự, cũng cường, cũng gian. Nay phân biệt rõ ràng hai lối, đạo và đời, rồi hỏi theo ai? Theo đời bị khổ đắng cay, ở tù không biết đêm ngày không hay. Bị tiền của bao dây kính mịt, nó giết mình dấu tích khó ra. Đó là theo quỷ theo ma, nếu người tu thiệt người ta mới còn chọn đường đạo hao mòn tội trước, còn gieo ân làm phước khắp đời, linh hồn sao được thành thơi, xác còn tại thế vậy thời an vui. Đường trần thế đủ mùi chua chát, nói ra rồi thắt ngặt nguy cơ. Sông buồn biển lặng quá dơ, người người lội mài bơi bơi chi hoài. Con sám hối miệt mài theo Phật, đem tình gì dâu cất bên trong. Biết rằng theo Phật ngược dòng, theo ma nó ầm nó bồng nâng niu. Lầu đài cát sớm chiều tiền của, sáng vui cười chiều rủa chửi rân. Thấy chưa lòng già bâng khuâng, đó là ta kể nơi trần khổ đau. Theo Phật tổ có nào khổ sở, không đau sầu mới nhớ cội nguồn. Sớm chiều nghe mõ nghe chuông, lòng mình vui vẻ không buồn thảnh thơi. Thì cầu Phật cấp thời có Phật, nếu cầu tiên tiền đến rước đưa. Hỏi người thức tình
vậy chứ. Mau mau sám hối đò đưa cho về, trước Quan Âm chỉnh tề một phút, linh hồn con ta túc cội bà, xác thân bà thứ lồi ra, xưa làm quá nặng nay bà khoan dung. Lại bà ơi, ngài cùng cho phép con nguyện tu về kịp chuyến đò. Bao năm trăm kiếp quá lo, đắm chìm mãi mãi lận dò sóng mê. Nay con nguyện chớ hề nghĩ nữa, sớm lo tu chịu rửa tâm mình. Lại bà thị hiện cứu tinh, trước con qua biển mênh mênh chỗ này, được nhiều kiếp làm người mới sang, tập hiền lương xứng đáng con trời, không cần danh dự khắp nơi, ở sao cho đúng Phật trời mến thương. Không sám hối còn dương tội mày, mau học hành hối cải đặng về. Tháng ơi cảnh thế chăng chê, nghe lời thầy dặn trở về quê hương, quỳ sám hối chọn đường tu tình. Ta rửa thân không dính bận trần, sau này được dựa các lân. Dạ ngài Bồ Tát hiện thân cứu về, niệm Quan Âm sớm kề chiều cần, niệm Phật ngài đừng bận việc gì, lúc nào cũng nhớ đại bi, đại lòng đại lượng vậy thì ban cho. Niệm Quan Âm giàu to đức độ, niệm cho nhiều giải khổ thiệt mau, không còn đau đớn ngày nào, lặn từ mát mẹ như rào trồng hoa. Niệm Quan Âm tâm lành mau sáng, bà chỉ cho tìm bạn hiền lành, rủ nhau trồng giống lẹ nhanh. Hiền lành phước tược
phượng lành quê chi. Niệm Quan Âm bệnh thì mau dứt, cứ niệm bà trợ lực vô cùng. Tâm lòng nhàn nhẹ ung dung, niệm hoài niệm mãi muôn trùng thảnh thơi. Niệm Quan Âm mở lời sám hối, dù trưa chiều hay tôi có bà, biết rằng Phật ở hà xa, nghe mình nguyện niệm Phật bà hiện ngay. Niệm Quan Âm ngục đài cùng thoát, dù lòng mình cao bọt cũng trong. Niệm tâm, niệm tánh, niệm lòng, niệm cho dứt quả trần hồng đặng lui. Niệm Quan Âm tối thui cùng sang, danh hiệu bà xứng đáng vô cùng. Nghèo nàn bà được ung dung, Quan Âm tâm niệm muôn trùng xiết chi. Niệm Quan Âm từ bi cho vẹn, sao mây rồng không thèn gặp bà. Niệm nhiều thì đỡ thân ta, phép tiên phép Phật đâu mà tưởng tri. Niệm Quan Âm việc gì cũng có, bị quỷ ma chân ngò bích đường, nghe danh không dám dân dương, thả mình chạy trốn trên đường gian nguy. Niệm Quan Âm ráng trì sao chừ, đặng tâm mình huệ tự bài khai. Niệm đêm than lùng canh dài, quỳ xin sám hối niệm ngay danh bà. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát, Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát, Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Cầu xin chư Phật tha lỗi hồng trần, vì bị mê tâm trí mình không sáng. Thật là xứng đáng trời Phật phạt trần, tâm Phật cúng dâng tâm phàm chim hết. Thấy đời mê mệt gần chết không hay, không tịnh kỳ này làm sao qua khỏi. Mây trời lửa khói binh tướng phủ dây, thiếu đức kỳ này hơn người nghèo khổ. Lấy cầu Phật tổ đức Phật Di Đà, lấy xin Phật Đà Quan Âm Bồ Tát, nhờ Ngài Di Lạc tìm cách cứu trần. Bỏ bớt hận sân nuôi mầm đạo đức,
người yếu chung sức giúp họ phục hồi, người đói ôi thôi giúp cơm giúp gạo, trách tan quần áo không có mền chăn, giúp họ khó khăn bụi này rất quý. Nay mình nhờ trí phước trước mình còn, thì chỉ chúng con tu còn được kịp, đặng mau thoát kiếp linh tự hồi quê, sống tựa bồ đề đừng mê chơi nữa. Đức ngài giữ cửa đang tựa trần gian, lựa kiểm từng hàng ai hung ai dự, đưa trời phạt xử binh tướng ra tay. Thầy tổ dạy hoài kỳ này cố gắng, ráng tu tinh tấn cố gắng được mình, tội lỗi được xin Phật bà qua dạy. Quảng Âm Nam Hải cửa biển đang chờ, đã hát ngu khờ hiện giờ chìm đắm, bồ đề xin gắn nương tựa cõi lành, sám hối lẽ nhanh tâm thành chánh giác. Có ngài Bồ Tát ơi hỡi cận kề, trước người hết mê trở về tiên cảnh, nay cầu bá tánh mau lánh hồng trần, phải ráng chuyên cần nhớ câu lục từ. Phật tổ ngồi ngự nơi chốn liên đài, soi sáng hằng ngày cõi ai hiểu được, mau mau tiến bước đức độ Quan Âm. Bình phép tay cầm toàn là nước Phật, thu người không trật tâm gọi sạch trong. Phật bà hết lòng cũng y tận thế, tình thương vô kệ khó sánh được bà, dù ở hà xa Phật bà qua dạy. Quảng Âm Nam Hải dơ kẻ đâm chìm, sám hối tăng thêm đặng tìm Phật lý, Quảng Âm thọ ký giao lại Phật dương. Thầy đã dẫn đường thì dân giao đạo, gần ngày gió bão mưa tuyết mịt mùng, mau ráng hồi tu kỳ này là hết, chỉ còn cái chết bỏ của hồng trần. Sám hối quy lần Phật cần tu tình, nếu phàm còn dính không gặp Phật đâu, nguyện khắp địa cầu năm châu bốn bề, sám thay lời kể mong bá tánh hồi. Sám hối đây rồi bỏ mau trần tục, Phật thương nhín nhúc con nguyện cúi đầu, ơn Phật đi sau ban lành rải phước, ngày nay con được sám hối thiết tha. Ngày tôi tại nhà sửa thân thì mì, nếu ai sáng trí phải ráng thi ân, ban phước lành lành trí thần sang mại, cúi đầu con lại sám hối tự bi. Phạm tục tội gì mong chư Phật bỏ, nãy con hiểu rõ tự giác theo bà, đầu đội Thích Ca dai mang thầy tổ, đúng giờ giác ngộ tri sang như đèn, trần dứt đua chen tự bi theo Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát, Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát, Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát.